Trận chiến giữa Đường Thập Ngũ và Nguyên Nhan Quyết lúc này đang bước vào giai đoạn sôi nổi cao trào, sát lực của thập thức sát quyền quả thật siêu phàm, nó đang ép bức Đường Thập Ngũ đến mức tức thở liên tiếp bị trúng mãnh quyền. Bá quyền thi triển toàn lực khiến cát đá bay mù mịt, trong phạm vi mấy mươi dặm vẫn nhìn thấy được một cột khí xoay tròn như vòi rồng. Đám nhân mã đi cùng Nguyên Nhan Quyết hộ giá đứng ở bên ngoài lúc này chân đều không thể chạm đất, cơ thể của bọn họ liên tục bị hất tung lên trên không. Đường Thập Ngũ một chiêu không thể đắc thủ mà còn bị trúng quyền, toàn thân không thể kiểm soát bị thổi bay đi. Quyền kình lăng lệ bá đạo hất Đường Thập Ngũ văng lùng cả tường bay ra ngoài sân, nhưng khí độ của bá giả buộc Đường Thập Ngũ không để cho mình được phép té ngã trong tình huống này. Cổ họng của Đường Thập Ngũ thấy nhợn lên, vị ngọt của xì tin dâu nó như muốn trực chờ trào ra, nhưng có điều anh ta đâu thể nào tỏ ra yếu đuối trước mặt của kẻ địch. Đường Thập Ngũ buộc lòng nhẹ nhàng nuốt xuống. Nhìn thấy chủ công thắng thế, dũng khí của đám quân Kim hộ giá càng tăng lên gấp bội, những cặp mắt khát máu như muốn nhảy vào để sâu xé kẻ thù. Nhưng không một ai trong số họ dám làm vậy, vì Nguyên Nhan Quyết chưa có lệnh thì chưa có ai dám nhúng tay nhúng chân vào. Nhà ngươi đừng có hòng thừa cơ trốn chạy, hãy mau mau chịu chết đi. Những chiến binh người Kim đi theo Nguyên Nhan Quyết đều là những dũng sĩ tráng kiện, họ biết khi đã đặt chân vào đất Thục là phải tiêu diệt hết thảy vây cánh và bản thân cả Đường Thập Ngũ, phải tận diệt được Đường Môn. Sau bao ngày phải hành sự lẩn khuất, hôm nay họ đã có thể tận mắt nhìn thấy chủ nhân của họ hạ sát kẻ địch lớn nhất này như thế nào. Nguyên Nhan Quyết, ngươi thật sự muốn giết bổn tọa ư? Kẻ mạnh trên đời này rất nhiều, nên nếu có thiếu đi một người thì công đâu có sao, phải không? Câu nói này của Nguyên Nhan Quyết như gãi vào lòng tự ái vốn đã có thừa của Đường Thập Ngũ. Ta không đồng ý với ý kiến này. Thế gian này đúng là có rất nhiều kẻ mạnh, nhưng người có đủ bản lĩnh và hùng tâm để cùng với ngươi tranh bá thì rất hiếm. Ngươi đang cầu xin ta tha mạng đó ư? Không, ta chỉ đang chia sẻ trực giác của ta. Ngươi có thể đánh bại được ta nhưng chưa chắc đã giết được ta. Ngươi nên biết mười mấy năm qua chấm luôn mong đến ngày này, cứ nghĩ đến khoảnh khắc được tự tay giết chết ngươi là ta cảm thấy mình đầy phấn khởi. Vì vậy dù hôm nay đất trời có sụp xuống đi chăng nữa cũng không lung lay được quyết tâm của ta đâu. Ngươi chưa chết thì ta quyết không ngừng tay. Đó là tiếng hét trong lần đầu hai người tương ngộ. Chồng ngươi không lớn hơn ta bao nhiêu sao lại cổ hủ lạc hậu đến thế? Ta với nhà ngươi đấu cả ngày nay chí ít cũng 1000 chiêu rồi, nhưng thế cờ vẫn tương đương. Nếu đấu nữa thì cả hai sẽ diệt vong mà vẫn không phân được cao thấp. Tính cách của trẫm cũng đúng như tên gọi, quyết. Điều trẫm muốn làm thì chưa bao giờ làm không được. Chỉ cần ngươi tắt thở trước trẫm thì thắng lợi sẽ thuộc về trẫm. Đường Thập Ngũ đã đưa ra đề nghị hòa hoãn, nhưng Nguyên Nhan Quyết quả thực là bảo thủ cứng đầu như con trâu. Mẹ kiếp, trên đời này lại có kẻ cố chấp đến thế sao? Thương lượng thất bại, Đường Thập Ngũ lại phải miễn cưỡng giơ kiếm lên. Tiếng ọt ẹt do bụng đói của Đường Thập Ngũ lại chính là sinh cơ trong thời điểm căng thẳng này. Dù sao thì ngươi cũng chết chắc rồi. Trẫm sẽ niệm tình cho ngươi được làm ma no. Chúng ta hãy nướng BBQ ăn tối đi rồi đấu tiếp. Không lâu sau, một đống lửa to đùng được nổi lên giữa thảo nguyên. Quây quần bên đống lửa này chính là hai kẻ vừa xem nhau là tử địch. Thấy Nguyên Nhan Quyết ngửa cổ lên tu ừng ực, Đường Thập Ngũ thấy tò mò liền hỏi: Ê, ngươi đang uống cái thứ gì vậy? Mùi của nó lạ quá. Đây là rượu dương não của tộc Nữ Chân, ngươi có muốn thử không? Sợ gì chứ? Giật lấy nải rượu từ tay của Nguyên Nhan Quyết, Đường Thập Ngũ hổ báo ngửa cổ lên nốc vội. Vẻ nó vừa chua vừa thối, khó uống chết đi được. Nhìn thấy thái độ của Đường Thập Ngũ, Nguyên Nhan Quyết cười to thích thú. Nếu như ngày mai ngươi sống sót trở về, ngươi có nói ra sự thật là ta đã giết cha của ngươi để tránh chiến tranh không? Đương nhiên là không. Câu hỏi này dường như Đường Thập Ngũ đã có đáp án từ khi tiếp xúc với Nguyên Nhan Quyết. Anh ta chỉ hỏi lại để chắc chắn mà thôi. Bao lâu nay bộ tộc của trẫm bị buộc nằm dưới trướng của người Liêu, hàng năm đều phải cống nạp cho chúng. Trẫm từ lâu đã nuôi hận muốn lấy lại thể diện cho người của mình. Dưới sự trị vì của trẫm và huynh trưởng gia tộc của ta đã mạnh hơn trước rất nhiều. Hiện nay về thực lực chắc chắn sẽ thắng Đại Liêu, chỉ là còn thiếu đi cơ hội và động lực. Người chết thì cũng đã chết rồi, vậy tại sao ta không dựa vào đó để phát huy sĩ khí quân sĩ chinh phạt Đại Liêu chứ? Nghe ngữ khí của Nguyên Nhan Quyết, Đường Thập Ngũ trong đầu lập tức nhảy số ngay. Không ngờ y lại là kẻ mưu lược như vậy, lạnh lùng và rất quả đoán. Không trừ khử người này thì sau này ắt sẽ là họa của ta. Chết một người nhưng đổi lại tộc Nữ Chân thống nhất phương Bắc, cái giá này kể ra cũng đáng lắm chứ. Nhưng ngươi đừng quên, một nửa cơ hội mà ngươi có được còn chờ vào ngày mai. Ngày mai tái chiến ta chắc chắn sẽ tìm được sơ hở của ngươi. Ngày mai ngươi nhất định chết chắc. Chỉ sợ là ngươi sẽ lực bất tòng tâm. Thiên địa bá quyền là vô địch thần công của gia tộc ta. Trông nó có vẻ đơn giản nhưng cổ diệu tinh thâm vô cùng. Dù tài năng như trẫm đây mà mới chỉ luyện được 3 chiêu thì nó đâu có đơn giản mà cho ngươi phá được. Võ mồm không có kết quả gì đâu, mau đi ngủ đi. Cơm no rượu say, Đường Thập Ngũ nói rồi lăn đùng ra ngủ, nhưng chợt nhớ ra điều gì y lại cất tiếng hỏi.
Sao ngươi cứ luôn miệng xưng trẫm, không lẽ ngươi muốn thu phục luôn đám người Hán sao? Đúng, trẫm sẽ là hoàng đế. Hay lắm, gặp được một kẻ cuồng ngạo làm đồng đạo thật là thú vị. Câu hỏi đã được trả lời, Đường Thập Ngũ lúc này mới chịu nằm yên, còn Nguyên Nhan Quyết thì vẫn thao thao bất tuyệt. 2 năm trước trẫm đã đặt chân đến Trung Nguyên, được tận mắt nhìn thấy Giang Sơn gấm vóc của đất Thần Châu. Nơi đó dân cư đông đúc, phố xá đèn đuốc, ngọn xanh ngọn đỏ bày ra trước mắt. Ngay từ lúc đó trẫm đã hạ quyết tâm đoạt cho bằng được Giang Sơn của đất Thần Châu. Hê lạ thật, ta và ngươi là tử địch mà tại sao ta lại nói chuyện này với ngươi vậy ta? Không nghe thấy tiếng lải nhải. Nguyên Nhan Quyết quay đầu nhìn lại thì đã thấy Đường Thập Ngũ ngủ thè cả lưỡi ra từ bao giờ rồi. Ánh nắng ban mai chiếu vào làm cho Đường Thập Ngũ tỉnh giấc, anh ta ngáp dài như vậy chứng tỏ đã ngủ rất ngon, nhưng vừa mở mắt ra đã thấy lưỡi kiếm kề ngay yết hầu, thì ra Nguyên Nhan Quyết đã dậy và ngồi đó từ bao giờ rồi. Đại địch trước mắt mà dám thừa cơ ngủ khi, ngươi không sợ ta thừa cơ giết ngươi luôn cho khỏe gà à? Nói nhảm nói nhiều, giết quách đi, bổn thiếu gia sợ nhất là một nam nhân khóc xin tha mạng. Vừa nói Nguyên Nhan Quyết vừa ném trả kiếm cho Đường Thập Ngũ. Đánh răng rửa mặt xong, hai người lại tiếp tục cuộc chiến còn dang dở. Người dùng kiếm, kẻ dùng quyền, quần thảo với nhau trên thảo nguyên. Nhoằng cái thế mà nhìn lại thì đã hoàng hôn. Nhìn lại thì hơi ôi, chỗ hai người đánh lộn cả ngày hất bay đất cát đã tạo thành một cái lõm lớn như lỗ trâu đầm. Còn hai người lúc này dường như cũng đã sức cùng lực kiệt, mỗi người đứng về mỗi góc thở dốc. Bụng của Đường Thập Ngũ lúc này lại sôi lên như trống. Để ngày mai cha lấy mạng ngươi, ngươi không có ngại chứ hả? Nguyên Nhan Quyết không trả lời nhưng cũng không phản đối gì, vì y cũng đã đói lả. Chỉ có điều còn hàng này quá khó nhằn khiến y chưa được hưởng niềm vui chiến thắng. Đêm lại qua, trời lại sáng và tình hình của ngày thứ ba vẫn như vậy. Thế trận giằng co qua lại được hai người duy trì đến tận chiều tà. Tiểu tử kia ngoài Phong Ma Hồ ra, ngươi là đối thủ khó chịu nhất của ta đó. Phong Ma Hồ à? Hắn là thần thánh phương nào? Hắn ta là đệ nhất dũng sĩ của Đại Liêu. 3 năm trước hắn có đấu với trẫm 3 ngày 3 đêm không nghỉ. Vậy y có đánh bại được ngươi không? Trẫm chưa bao giờ thất bại cả, còn y thì bị mù một mắt, hai tay bị gãy, phải nằm liệt giường gần nửa năm trời. Nguyên Nhan Quyết kể lể chi tiết như muốn dọa dẫm đối phương. Mẹ kiếp, phường giả áo túi cơm đó sao có thể đem so sánh với bổn tọa cho được? Nói đúng lắm, so với ngươi thì quả là hắn ta không đáng một xu. Là trẫm đã lỡ lời, thật là đắc tội với ngươi quá, ha ha. Biết lỗi thế là tốt, vậy thì ta cho ngươi được sống sang một ngày nữa đấy. Hai người lời qua tiếng lại dùng võ mồm thay cho đánh đấm vì đã quá mệt, nhưng bỗng có một tiếng nói lạ làm họ phải giật mình. Hê, có được sống sang ngày mai hay không hình như không phải do các ngươi quyết định mà được đâu. Các ngươi đã có bản lĩnh như vậy thì dù cho sức cùng lực kiệt vẫn có thể hạ gục được Liêu Hòa và 300 binh lính đúng không? Người nói đó đang cưỡi trên lưng một con hồng mã áo choàng đỏ tươi, dáng vóc dũng sĩ, chỉ tội bị chột. Đại Liêu đệ nhất dũng sĩ Phong Ma Hổ vừa nhìn thấy Nguyên Nhan Quyết đã nhận ra ngay cừu địch năm xưa. Đúng là gặp oan gia ngay trong ngõ hẹp. Nguyên Nhan Quyết phải thừa nhận là ngươi giỏi thật. Ngươi có một thứ mà bổn vừa thích thú vừa sợ, đó là sự ngoan cố. Chính vì sự cố chấp này mà bổn tọa chưa bao giờ lơi lòng, nếu không đã thất bại thảm hại rồi. Ngươi dù có cố gắng hay không đi chăng nữa thì kết quả vẫn không có gì thay đổi, ngươi sẽ vẫn phải chết. Chưa chắc đâu, vì bổn tọa vẫn còn quân cờ cuối cùng, nó là nghịch sát khí. Đường môn tứ tuyệt khí chỉ có kiếm, sát, ám, độc, nhưng ta chưa từng nghe qua nghịch sát khí. Nó là cái thứ chi gì vậy? Là lễ vật mà ta đã dày công chuẩn bị để tiếp đón ngươi. Đến 9 tuổi bổn tọa mới chính thức luyện công nên sẽ thua kém hơn người khác. Nếu gặp cao thủ thật sự sẽ khó tránh được thất bại. Để bổ sung khắc phục cho sự thiếu sót đó, bổn tọa đã chế ra một môn có thể tăng cường nội lực. Nguyên Nhan Quyết, ngươi hãy tiếp nghịch sát khí của bổn tọa đi. Trong lớp vỏ bọc ngón tay của Đường Thập Ngũ có một cây kim nhọn hoắt. Cứ mỗi lần Đường Thập Ngũ rút ra là có máu chảy, phải chăng có bí mật gì ẩn sâu trong sự đau đớn này? Sát khí của hắn sao lại tăng lên gấp bội, đang có chuyện gì xảy ra vậy? Nguyên Nhan Quyết thoáng biến sắc vì ông ta cảm nhận được một áp lực cực lớn phát ra từ Đường Thập Ngũ. Không để hắn ta uy hiếp được, phải ra tay trước giành phần thắng. Nói cái là làm, nên vừa nghĩ Nguyên Nhan Quyết cũng đồng thời làm luôn. Thiên địa bá quyền gặp mạnh càng mạnh, nhà ngươi vẫn phải chết dưới quyền của ta. Thiên ngục đăng trong bá thập thức như một cơn mưa nắm đấm trút xuống Đường Thập Ngũ. Khi thế như núi đổ, làm bổn tọa nhớ lại 14 năm trước cũng chính là chiêu này làm ta khổ sở không ít. Nhưng hôm nay bổn tọa đã khác xưa nhiều lắm, ta đâu còn phải sợ chiêu này nữa, ngươi chịu chết đi. Vừa nói vừa ưỡn ngực ra, trước nhất trường thiền trong nghịch sát khí lập tức như kim quang phát ra. Trước là cản cơn mưa đấm của Nguyên Nhan Quyết, sau là một chỉ hướng thẳng nhân trung. Nguyên Nhan Quyết lần này không dám đỡ liều như lần trước mà lộn người né tránh. Nhưng không biết đây chỉ là hư chiêu dụ địch hay Đường Thập Ngũ đã biết trước Nguyên Nhan Quyết sẽ lộn người đi mà đã ngay lập tức áp sát. Nguyên Nhan Quyết phát giác được điều này thì cũng đã quá trễ, vì nhất trường thiền đã thẳng tay đánh vào lưng của ông ta.
Lúc trước ông đấm người ta không ngã, giờ đây bị Đường Thập Ngũ phản kích, Nguyên Nhan Quyết lại ngã sấp mặt, máu miệng tứa ra không kịp nuốt lại như người ta, vì kình chiêu đã nối tiếp kình chiêu. May mà Nguyên Nhan Quyết đã đoán biết chiêu thế chưa hết nên đã đề phòng né được chiêu này. Mặc dù tránh được hiểm chiêu nhưng lúc này khí tức của Nguyên Nhan Quyết đã bị nghịch sát khí đánh cho lộn ngược, vừa đứng lại được thì ông ta đã thổ huyết nguyên mồm. Nhìn Nguyên Nhan Quyết đứng thở hồng hộc, khí phách vua chúa mất đi ít nhiều, Đường Thập Ngũ tỏ ra thích chí lắm. Sao vậy lão bằng hữu, hôm nay ngươi còn có dư đủ cái gì mà gọi là tự tin ấy để lấy mạng bổn tọa nữa không? Trở lại chuyện của cặp đôi Thanh Mai Trúc Mã, huynh đừng buồn nữa, đây cũng là chuyện tốt mà. Muội sắp lấy ai? Đó là nhị thiếu gia, ông ấy muốn cưới muội làm thiếp. Hắn ta chưa lập thê mà đã đòi cưới muội làm thiếp, hắn xem muội là cái gì chứ? Nghe những lời Tiểu Tú nói ra thôi, Lược Thương không dàn được lửa nộ. Muội đừng sợ, huynh đây nhưng sẽ làm gì thì Lược Thương cũng không biết. Muội không có gì phải sợ, vì đây là số phận của muội, được làm thiếp trong nhà quyền quý Âu cũng đã là phúc phận rồi. Vì vậy nếu huynh xem muội là bạn, huynh phải chúc mừng cho muội mới phải đạo chứ. Tạm biệt. Tiểu Tú không ngoái đầu lại nhìn vì sợ thôi Lược Thương nhìn thấy hai hàng nước mắt của cô. Vì sự an toàn của anh ta, thà là để cho anh ta đau lòng vẫn là tốt nhất. Hùn hết thì người cũng chết, một kẻ tạp dịch như thôi Lược Thương thì làm sao chọi lại được Lôi Gia. Thì ta mừng cho nàng. Trái tim của Lược Thương tan nát, anh ta đau đến mất hết đi cả sự sáng suốt. Nếu tỉnh táo tẩu hơn thì bi kịch về sau có lẽ đã thay đổi. Vì hạnh phúc của Tiểu Tú nên thôi Lược Thương đã lặng lẽ rời khỏi nơi đau thương đó. Anh ta lại lang thang khắp trốn mượn rượu giải sầu, thấy sự bất bình thì ra tay tương trợ, vừa giúp người lại giúp mình bớt rành. Nhưng chỉ tiếc một điều, trên người anh ta ngoài trò vồ gà đá chó thì không có miếng vỏ vẽ gì trên người nên đã gặp không ít phiền toái. Những lúc no đòn như thế anh ta thường thông minh bỏ chạy, ngày qua tháng lại vẫn cứ là cái công việc hỡi ôi như vậy. Cho đến một ngày Lược Thương lên cơn nghiện rượu mà trong túi lại không còn tiền, thấy có đám đi ngang liền lén trộm rượu mừng của nhà người ta nên bị đám gia đình truy đuổi. Lược Thương không dám đứng lại câu chí mà cắm đầu cắm cổ bỏ chạy thục mạng. Nhưng bọn gia đình của nhà này toàn là lũ có nghề đeo bám không buông, buộc Lược Thương phải giở hết bản lĩnh ra để chạy. Thời khắc này cũng chính là lúc em định con nhà bà mệnh mang thôi Lược Thương rẽ sang hướng khác. Cắm đầu mà chạy nên anh ta đã húc đầu vào một người đi đường. Người này không hề bị ngã mà anh ta thì cảm giác như mình đâm vào trụ gỗ. Tiểu huynh đệ sao lại phải chạy nhanh như vậy, mắc mớ nắm rau má gì đến ông? Quạo thật sự vì có người cản đường. Lược Thương đáp trả vài câu rồi cắm đầu chạy tiếp. Ra đến bìa rừng thì anh ta cũng cắt đuôi thành công. Ngồi xuống dựa lưng vào gốc cây thở hồng hộc, anh ta tưởng rằng mọi chuyện đã êm nhưng bỗng có một giọng nói làm anh ta dựng cả tóc gáy. Tiểu huynh đệ này có bước chạy nhanh lắm. Sơ bộ nhận ra là người mình đã húc vào, Lược Thương lại ba chân bốn cẳng ôm lu chạy tiếp. Đến một hẻm núi thấy đã chắc ăn, anh ta ngồi xuống giải tỏa cơn nghiện của mình. Đang tóm tém vò rượu thứ hai thì giọng nói ám ảnh lúc nãy lại vang lên. Mới vừa chạy xong đừng có uống liền như thế, sẽ hại đến dạ dày và tim mạch. Những tưởng là người của đám hỏi kia đuổi tới, Lược Thương cong đuôi lên tính chạy thì người đó liền cản lại. Cậu đừng có chạy nữa, chúng ta nói chuyện với nhau một chút đi. Ông có đeo bám theo tôi nữa, nếu không tôi sẽ giết ông đó. Lợi hại dữ vậy sao men, muốn thử chút không? Bị người lạ thách thức đang buồn bực lại có hơi men, Lược Thương liền lao vào dạy dỗ ngay. Nhưng múa may điên cuồng vẫn không thể nào chạm vào được người của ông ta. Bị quay như dế, Lược Thương uất quá rút đòn đao ra dốc sức lao tới, hét cho to lao vào cho nhanh, nhưng khi đến nơi thì tay của anh ta lại run như cầy sấy. Sao không đâm đi chàng trai? Lược Thương kỳ thực rất lương thiện, chỉ vì trong phút giây nhất thời bị ông già này chơi nhây nên bộc phát sát tính. Lúc này đã tỉnh táo đôi chút nên vứt đao quy hàng. Ông cứ bắt tôi đi, dù sao tôi chỉ là ăn cắp rượu, không có gây họa đến ai. Người đúng là không có hại người nhưng lại đang hại mình. Người chỉ ăn cắp một vật giá trị nhỏ nhưng lại đánh mất đi khí tiết lớn. Thân là một nam tử Hán trẻ khỏe như trâu, sao lại có thể vì một cái lợi bé bé của mình mà lấy đồ vật của người khác? Anh già này mới gặp lần đầu mà đã chửi hơi ngoa rồi à nha. Tôi chỉ là một tên tiểu lưu manh đầu đường xó chợ thì sao có thể so với anh hùng mà ông nói vậy? Hai chữ anh hùng là không hỏi xuất xứ. Một người có thể không có bối cảnh, xuất xứ nhưng đã là người thì không thể không có lý tưởng. Muốn người khác trọng mình thì mình phải tự biết trọng mình trước đi cái đã. Nếu người thật sự có cốt cách thì chỉ cần giữ vững lòng tin thì ắt sẽ thành đạt. Tiêu huynh đệ hai ta nếu có duyên mắc nợ thì sẽ gặp lại sau, tạm biệt. Nghe xong Lược Thương đứng chết chân nhìn bóng người đàn ông lớn tuổi nói nhiều dần dần đi xa. Sau khi định thần là nói cho sang chứ còn thật ra là dã rượu thôi. Lược Thương quay trở lại Bảo Tục Sơn Trang. Trang chủ của Bảo Tục Sơn Trang có tên là Thư Vô Chí. Ông ta vốn là ngự tiền đới đao thị vệ nên địa vị rất hiển hách trong giới giang hồ. Ô, ngươi chính là tên đã ăn cắp rượu của ta à? Hôm nay tôi đến chịu tội, ông muốn đánh muốn mắng thì cứ tùy tiện tự nhiên. Ha ha, ngươi đã biết là như thế sao còn dám quay lại đây chi?
có lỗi mà không dám nhận lỗi, ta mất cả ngạo cốt vì 2 vò rượu của ông thì quả là không đáng. Được lắm, ta sẽ phạt ngươi thật nặng, người đâu mang tên tiểu tử này tống vào kho rượu của ta, cho hắn ta ăn uống đầy đủ no say nuôi cho béo tốt, rồi lão tử ta mới ra tay dụng hình. Nói là nói vậy nhưng Thư Vô Chí không hề phạt Lược Thương mà còn làm quen rồi giữ lại trong trang. Lược Thương tứ cố vô thân nên không thể từ chối cơ hội tốt như vậy. Hàng ngày anh ta còn được học võ, học đánh cờ sướng như ông Hoàng. Anh ta không biết rằng cuộc đời của mình đang rẽ sang một hướng khác. Một ngày trang chủ Thư Chí gọi anh ta tới, đón lấy, đây là môn công phu mà ta thấy rất hợp với ngươi, hãy giữ lấy mà luyện, đừng có nhiều chuyện mà truyền cho người khác. Cầm cuốn kinh thư trên tay, Lược Thương trong lòng rất cảm phục vì từ xưa đến nay chưa có ai đối đãi tốt với anh ta như vậy. Thôi, Lược Thương là người có tư chất luyện võ lại thêm chuyên tâm tu luyện nên anh ta ngày càng tiến bộ. Bộ bí kíp mà anh ta nhận được chuyên về thoái cước rất hợp với sở trường dùng chân để chạy của anh ta. Tên tiểu tử này quả nhiên là một nhân tài, lão bằng hữu ông quả nhiên là có con mắt cú vọ tinh đời. Có trở thành ngọc được hay không còn chưa biết được, ngài thay tôi truyền cho hắn cước pháp là có thể giúp hắn dễ dàng dương danh, nhưng cũng là một liều thuốc độc. Hắn ta tiến lên thì ngài ắt sẽ vui, nhưng nếu hắn ta bát ngát trụy lạc thì sao? Hỏi hay lắm, tôi đây cũng sẽ không buồn bã gì nếu khi đó hắn trụy lạc thì tôi sẽ tự tay thanh lý hắn. Hai anh già này nói chuyện sao nghe giống xã hội đen quá thể. To be continued.